Hello mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại channel của Tũn nha. Hôm nay mình lại tiếp tục chơi Sherlock Holmes với tựa game Sherlock Holmes Chapter 1. Mình lại tiếp tục khám phá. Hôm qua là mình đã khám phá một phần của thành phố rồi, và cũng thu thập một số bằng chứng liên quan đến vụ án về con voi kia kỳ lạ rồi. Thì hôm nay mình sẽ tiếp tục, mình sẽ cố gắng phá vụ án con voi và tiếp cận những cái vụ án khác nhé. Không để mọi người đợi lâu nữa thì mình bắt đầu hành trình thôi nào. Bây giờ mình lên làm gì nè? Bản kế hoạch thi công. Mình đi tìm chỗ này. Đi tìm chỗ này thì mình nghĩ là phải đi về đường quan sát. Đâu đường quan sát đâu rồi? Hôm qua chỗ lúc mà con voi á, là mình còn thiếu một cái dữ kiện nữa thì mình sẽ cố gắng mình đi mình check lại cái dữ kiện đó nha. Mình nghĩ là mình đủ dữ kiện bên con voi rồi đấy. Bây giờ vấn đề là phải đi tìm một cái vị trí xây cái hồ ngà voi này ở đâu nè. Hồ ngà voi. Hồ ngà voi này thì mình nghĩ là chúng ta sẽ chính chăng? Rồi chính thì cái thông tin về những cái khu vực này thường là sẽ có nhiều. Hôm qua mình nhớ là mình có xem có là cái gì đó liên quan đến cái vụ này. Để mình tìm cái sổ đăng ký. Đối tượng hả? Là doanh nhân đúng không? Ông này là doanh nhân.
Giai đoạn đang này mình không biết rồi. Khu vực đó là Grand Saray hả? À không, nó là On City chứ đúng không? Nó là On City của cái khu khu mà có ông A Smith hay gì đó. Sổ đăng ký tài liệu pháp lý. Ồ, ra nè. Đăng ký công ty trách nhiệm hữu hạn của Gildan và Swift. Chính phủ theo thẩm quyền của chính phủ Corona. Chứng thư này đăng ký việc thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Gildan và Swift vào ngày hôm nay 21 tháng 6 năm 1877. Theo Gordon là chủ sở hữu duy nhất và là người sáng lập doanh nghiệp trên, đồng thời sẽ cung cấp tài liệu chính vào vùng đất có thể gọi là vùng ngoại ô La Mã. Arthur Swift, đối tác sáng lập, và sẽ cung cấp tài liệu chính như cung cấp dịch vụ của ông với tư cách là nhà khảo cổ học. Mục đích chính của doanh nghiệp là thực hiện nghiên cứu khảo cổ tại các khu tàn tích nằm tại giao lộ Bazaar và Arnold. Bên ngoài có bức tượng thành ở On City Corona, chủ sở hữu duy nhất ký tên dưới đây đã đồng ý tài trợ cho nghiên cứu khảo cổ để đổi lấy quyền sở hữu bất kỳ vật phẩm nào có giá trị lịch sử và chưa từng được khám phá. Đối tác thành lập ký tên dưới đây từ bỏ mọi quyền của người khai phá và quyền sở hữu các vật phẩm được phát hiện trong cuộc khai quật khảo cổ để đổi lấy quyền xuất bản tất cả các phát hiện học thuật của chúng. Ký tên hai người này. With your love for archives, you would have made the perfect bureaucrat. Đăng ký công ty Bazaar và Arnold trong On City. Phải qua On City hả? Đi bộ qua On City vậy. Chạy bộ qua On City vậy. On City mình chưa có xe qua, mình chưa qua đó nên nó chưa hiện những cái chỗ đi qua. Có ngồi xe ngựa cho nó nhanh không? Chạy bộ. From the governor. Find 8 and come back for more. On City đúng không? On City rồi nè. Đây thành cổ. Địa điểm quan sát. Đường Bazaar. Bazaar đây. Đường Bazaar đây. Trời xa dữ trời. Và đường cái đường Bazaar nó dài nha. Đường Bazaar tính là nó bao xung quanh luôn đó. Not ở đây hả? Đây. Ồ, chấm rồi mà. Đây có cái xe ngựa. Rồi bán quần áo. Được đi đúng rồi. Đi đúng rồi.
đi thẳng xuống quẹo phải lướt kéo tới. Qua cái này luôn. Đây đúng là cái này nè. From day to night. From day to night, I don't stand. Tôi nghe lắm được rằng để vào được địa điểm khai quật tôi cần phải được thuê bởi một người đàn ông tên là Aidin, tuyển dụng công nhân tại khu chợ Old City ở cuối phía tây của quận. Anh kiếm một cái, ta có một vết sẹo ở cổ và tìm kiếm những người làm việc có thái độ ủng hộ người Anh. Chưa tìm được công ty nó... Chỗ này là đường Anot chứ là đường Bazat đúng không? Đúng rồi. À là cái này là đúng không? You're being an eyesore. No entry for you. Nói chuyện khó chịu vậy ta. May I ask you something? Why don't you go and ask your rich friends? Này nó kỳ thị phân biệt giàu nghèo kinh khủng. Chợ cũ đâu? Chợ cũ đâu? À chợ cũ này. Can I ask you a question? Ôi đi xa dữ vậy trời. I have a question too. Who looks an idiot in his fancy clothes? It's you! Tới thằng nhóc mà nó cũng nói chuyện kiểu đó với mình. Dân ở đây sao á nhỉ? I remember the monument, Cordona's legendary pirate, the Robin Hood of the place. Do you recall it, John? I do. I wonder if... What is that? Đi lại vụ án mới. Có xe ngựa không? Cho đi xe ngựa với. Xe bộ mệt quá. Chắc là chạy bộ rồi đó. Đây. À, ok. Có địa điểm di chuyển mới. Không xa nè. Nhưng mình đừng phải chạy bộ nha.
Nhiều hẻm dữ vậy trời. Tới đây thì đi thẳng cũng được, thẳng một bèo cũng được, nhưng là như nhau. Quẹo cái là tới chợ. Quẹo sai hướng rồi. The market square, beating heart of the old city. I wonder if they still sell that heavy Turkish delight around the corner. Don't pass by. Welcome. Decorate your house in Oriental style. Come. Don't miss out on my unique clothes. Người Cúc. Cream. Nhưng mà mình phải hóa trang xíu chứ, mình phải biến thành gọi là cái gì ta, gọi là một công nhân thì nó mới thuê mình chứ, đúng không? Cũng chưa bán quần áo đã, theo quần áo đó. Đây, tìm quần áo đây ha. Không phải. Can I ask you a question? I cannot be of help, sir. Someone else might know better. Ồ, tìm quần áo đâu? Mình mới thấy cái tiệm quần áo xong. Do you know anything about this? Why should I care about your troubles when you don't care about mine? Đây, tiệm quần áo đây. Phải không? Không phải. Có tiệm quần áo đâu ta? À, tiệm quần áo đây, tiệm quần áo đây. Phải không? Không phải. Ô, ở đây có cái chữ tiệm quần áo mà. Don't miss out on my unique clothes. Come. Decorate your house in Oriental style. Đây, ở đây có quần áo đây. Don't miss Is this out on my familiar to you? unique clothes. You shouldn't have left your mansion. You won't get any answers from me.
Ồ, nó có bộ đồ nào, bộ đồ công nhân nè. Phải đi mua quần áo à? Ồ, phải đi mua quần áo. Đây, giờ bán quần áo này. Đây cũng có chỗ bán quần áo này, nhưng mà tại sao nó không bán cho mình trời? Vô lý thiệt. Đây, giờ bán quần áo. Come, take it. The finest clothes for the finest citizens. Thường về. À, tập về công nhân đây rồi. Để mua. A perfect choice. Ok. Excuse me, just one question. You know nothing of life. Deal with it by yourself. Đâu, ông nào mới là cái ông bán. Oriental rugs at a good price. Bakın kim buradaymış. Thuốc chợ cũ nè. Ai là người mình cần tìm? Không thấy luôn. Don't pass Oriental by. rugs Welcome, at a welcome. good price. Đâu ta?
Can you satisfy my curiosity? Sounds familiar, but no. Ask someone else. Not bad. Cái này không chỉ là không chỉ à. À. Chủ ơi. Sir, kind sir, Huh? might I steal your attention? I am not buying. Ah, that is the thing. You won't waste a single mangir. I am a digger, you see, and I have heard of a dig site so deep it clogs your ears. I want to be there. Why are you telling me this? I have heard of a man recruiting for such a dig. A man with a scar, such as the one that you're hiding. And your boots are dirty with the deep clay I am so familiar with. Oh, I hope it wasn't too rude of me to point that out. You have a good eye. And you just want to dig? Dig deep and that's it? What's the catch? Are you in desperate need of money? Oh, there is no catch, sir. I won't even ask for advance pay. Just give me a shovel and I'll dig a hole like you've never seen. Huh. Is that so? Well, I have to ask you an important question first. Would you be fine working for Brits? I am all for them. Well, you say that, but can you prove it? Áo có ca hả? Tôi thích trà hả? You know how much I love tea? Once I drank so much of it, my eyes turned brown. Fine. You're a fan. I'll give you that. I can also speak in limericks. Please don't. You might be a little bit weak in the head, but a natural-born digger with a keen eye is what we need. Take this permission slip and go to this address. The guard will let you in and check with the professor once you're there. Ok. Được vô rồi Nemo. Mà đi hơi xa nha. Khu này lại không có xe ngựa. Mấy đứa nhỏ pha quậy phá quá nha, chạy lung ra hết. Stop loitering and get inside. Đấy, vô rồi. Ôi, đi điểu khai quật ở này. Newcomer, talk to the professor first. He's the old fellow with the glasses and the plans. Ok. Professor đâu? À. Where's the fire in your eyes? Where's the smile? I am sick and tired of seeing apathy among the new workers. Sir, believe me, I do have the spark. I want to start work straight away. It's as important to me as it is to you. Ah, that's the spirit. I'm on the verge of a great discovery. When was the last time you saw... Young man, you're disappointing me. I'd like to see a bright career for you as the best digger on the island. Don't ruin it.
We'll talk when you find something useful. I am ready to work. Splendid. Do you know what I am working on? The ivory bats. Everyone is looking forward to the grand opening. Who told you this nonsense? Why would you contaminate history with this base desire for leisure? We are looking for Vitus Lemonius's tomb. This is our goal, to find the artifacts of the early Roman Empire. Let's continue. I am Professor Swift. We have 3 rules here. Don't touch anything, always return the tools, and don't distract me unless you find something. Sounds simple enough. Are you the only one in charge here, Mr. Swift? Yes, I am the only one and no one else. You hear anything other than that, it's a lie. People of your kind can have difficulty understanding who's in charge. Take a minute, memorize my face, and then get to work. Oh, I will definitely take a closer look to memorize my superior. Quan sát âm nhạc đây. Không thoải mái. Rất tỉ mỉ. Chưa kết hôn. Vết thương còn mới. Ồ. Ồ. Không quan tâm hoặc do nghèo. Cái này mới đúng. Cái này là đúng nhất rồi. Okay. I wish I could be as passionate about something as you are, Mr. Swift. You value knowledge and dedication over everything else. It's a long road, young man. A sharp eye and attention to detail are the only stepping stones along this path. You have to sacrifice everything you love for the larger prize. Exactly. So much in life is superficial. I wish more people would understand. I never heard a truer word, lad. Folk will ignore what truly matters in life, and for what? Convenience. Bold words indeed. I doubt that many scientists would be willing to support their bragging with fieldwork. The academic world is full of restrictions. Our honorable professors are too afraid to dirty their hands. God forbid if they have a stain on their shirt. You can follow in my footsteps. You can start learning by returning to work. Show me what you can find.
a plan for this whole operation. Mộ của Titus Lemonius đã được tìm thấy. This might prove useful. I'll note it down. This reminds me of my father's room. Là cái gì? Oh. Straw dolls. Eerie, but effective for a scene recreation. Oh, I want one of these. Or two. Titus và Vitus Lemonius là những người thừa kế huyền thoại của đế chế La Mã thời kỳ đầu. Họ bắt đầu sự nghiệp quân sự của mình để trấn áp các cuộc bạo loạn của Bellovaci và Allobroges. Họ cũng là người chỉ huy chủ chốt công cuộc bao vây thành Mutina, trận chiến Actium. Hai anh em đã nhận được cặp song kiếm từ hoàng đế mới Augustus. Hẳn trước đây chúng từng thuộc về Romulus và Remus. Hai anh em từng phục vụ trong quân đoàn để chinh phục các tỉnh của người Dalmatia ở châu Phi, đồng thời nổi tiếng vì thờ phụng các vị thần nhỏ Titus tôn Eros, trong khi anh trai của ông thì cầu nguyện cho Zephyr. Thông tin về bộ này không nhiều ngoài trừ mô tả của Pliny the Elder. Titus mặc bộ đồ da của một con sư tử đội nón sắt trên đầu, một truyền thống mà ông ta đã chọn khi còn là người mang tháp biểu trưng. Pintus cầm một chiếc khiên đủ lớn để che cả bầu trời, mặc dù vẫn chưa biết chính xác vị trí của ngôi mộ, nhưng các nhà học đều biết rằng Titus qua đời vào mùa xuân năm thứ 10 sau công nguyên, trong khi Pintus qua đời vào mùa thu năm thứ 12 sau công nguyên. Oilcloth. Won't fade and waterproof. Enough here to make 10 sails and more. Tính ra John là người bạn tưởng tượng của Sherlock Holmes ấy, chứ không phải người bạn thật đâu. Bữa Sherlock Holmes có nói Did the Romans live in amphoras? I see nothing else here. Swift lost his temper. Swift lost his temper when...
tượng của đâu rồi? Một sư tử bắt đầu nó nằm trên kệ gần bãi biển nhất ngay đó. Đá nó qua một mép, cái quả bức tường bị bể và bệ vẫn bị nghiêng. Sao mình đi qua đó? Như cái chỗ qua. À đây. Không có chỗ qua. Ô. Đứng nghe lõm thôi hả? Are you able to help me? You and I are the economic foundation of this island. We should help each other. But I don't know what you are talking about. Ồ, đang xuống con đường này đúng không? Ê, có gì nè. A sickle for harvesting. The ancient Romans honored the seasons. There were 4 statues here originally. A goddess, a mother, someone's wife. I wonder what the 3 other statues look like. Somehow the text remains legible. Let's see if I remember my Latin. Dần chữ gồm dịch ra là Vintage yên nghỉ gần nơi này, nhưng kẻ nào muốn phá giấc ngủ của ngài ấy hãy coi chừng vì ngài được bảo vệ bởi ra mắt của anh trai mình và ngọn gió mùa thu. I see now. Mr. Swift didn't realize the significance of the statues.
Cái này là người em đúng không? You're not even trying, Sherry. Concentrate. À, là một cái vòng tròn. Đúng không? Đúng rồi. It seems everything's in place. Now, let's see what this has to tell us. Tính ra những cái vụ án này nó dài phết á. Ô, có gì đó đây hả? Ô, có gì nè? Here is your discovery, Mr. Swift. Hey, look at this. What have you found? Don't let anyone touch anything there. Eureka! I found you, my friend. Sharpest pickaxe. A guilty pleasure of the real archaeologist. Missing your Laura, Mr. Swift? Hey, a word about the trilogy. Right then, you literary expert, what was so important about these books? Or did you simply need some kindling? It's inspirational. I have a plan. Are you listening? I wish I wasn't, but I am. So, we catch a monkey, a langur, for example, then we extract some blood from it. What? Why? It will make us forever young, Sherry. Page 127 of the second book. Oh, I am so done with this. No, wait. Then how about we make a wax statue? I've stopped listening, John. Giờ mình làm gì nữa ta? À, cái bàn của ông này. Sách gì đây? Ngà và vòi. Cuốn sách bán chạy nhất về động vật học. Ngà và vòi cung cấp mô tả khoa học chính xác nhất về loài voi. Nó gần như là bách khoa toàn thư trong việc phân tích cuộc sống của các sinh vật, cả tự nhiên, trong tự nhiên và điều kiện nuôi nhốt. Có một chương trình quan trọng mô tả về mùa giao phối của voi và làm mùa chúng trở nên cực kỳ nguy hiểm. Hơn nữa, cuốn sách có hướng dẫn về cách giao tiếp và tương tác với động vật có vú lớn. Ô, ở này cũng có một cái hộp à. A box of darts. Handy against rodents of all kinds. Nhật ký à.
Cuốn sổ gia là một cuốn nhật ký cá nhân thuộc sở hữu của Arthur Swift. Ông mô tả khá chi tiết cuộc sống cá nhân và nghiên cứu của mình. Quan trọng hơn là nó đề cập đến cuộc tranh chấp giữa nhà khảo cổ học và Theodore Gilden về địa điểm khai quật. Ngày 1224, Theodore luôn dùng sự giàu có của mình để dập tắt những lời phàn nàn. Tôi muốn ông ta mua bộ não nhiều nếp nhăn hơn để đủ thông minh mà thấy một bức tranh rộng lớn hơn. Không phải mọi thứ đều xoay quanh một con voi chết tiệt của ông đâu. Tôi chỉ có vài tháng trước khi ông ta bắt đầu xây dựng. Ông ta thậm chí còn thiếu trí tưởng tượng để xây một cái gì đó đẹp đẽ, buồm tắm ngà voi, nhạt nhẽo. Tôi phải nghĩ kỹ, kẻo lịch sử vô giá của ông ta lại bị mất đi, bị mấy thứ tầm thường chôn vùi mất. Hey, what do you think you're doing? Trying to take over my research, are you? I come here to pick up my diary and I find you snooping around. Explain yourself. Mr. Swift, if that were true, I would have been on my way to the newspaper. My name is Sherlock Holmes. I didn't have a chance to introduce myself properly. Outrageous! You deceived me, sir. What is the reason for your being here? Who sent you, Mr. Holmes? Theodore Gilden's premature death brought me here. Theodore is dead? How can that be possible? I'm thinking of all the possibilities, and I'm not crossing out anyone who might have been involved. Even his elephant. The land you're excavating belongs to Mr. Gilden, does it not? Did I hear an accusation? I have nothing to hide. You can ask me whatever nonsense you've prepared as a token of my diminishing respect towards you. Very well, Mr. Swift. I appreciate your cooperation. Lần cuối liên lạc với ông Gilden là lúc When was the nào? last time you saw Mr. Gilden? A couple of days ago, we discussed the site. I believe in the tomb and its secrets. Theodore's patience was stretched, however. He was already inventing new projects. It wasn't a long conversation. I suppose that his daughter will inherit everything now, along with all of the eccentricities and problems. And not forgetting Goliath. Eccentricities and problems, Mr. Holmes. One of many. Hôm nay ông đã ở đâu? Were you at the site this morning? Affirmative. This project is taking a lot of my time, as you see. I spend more time underground than on the surface. When did you learn about Theodore's death? Just now. You just told me. And you aren't surprised, shocked? I won't tell anyone if you shed a tear or two. Weren't you partners, after all? Đúng rồi. We were. And it is a real shame. But I've seen too many deaths in my life, Mr. Holmes, for the news to truly shake me. Will you allow me to return to my research? Or are you insisting on remaining an obstacle? Oh, I haven't even started yet. Đưa ra chứng cứ nè. Đầu tiên, cuốn sổ You have gia. a weakness for nostalgia? Or, rather, do you use it to record a list of enemies? Young man, you need to check your moral compass. Reading another person's diary is a sin in every culture that I can think of. But you aren't answering the question. You've already read it. Why bother? I simply record my life to keep my memory clean from misinterpretation. Letters and pages don't lie. But the writer of the text can. Một cái What's chiêu. with this box of darts? Is it for a scientific argument? A little darker than that. Rather for killing the kind of rodents that might nibble a nose or a toe in your sleep. Let's just say I have to protect myself against a larger animal, such as an elephant. Might it be enough to stop it, make it faint? If I were you, I wouldn't bank on it. Tiếp tục nè. Cái In Nga this và book, voi. you attempted to plan an attack on the elephant? Your insinuations are out of place. Goliath is a frightening animal. All I wished to do was to understand the creature. As any scientist would do, I researched, analyzed, and drew conclusions. And what conclusion did you draw? That Theodore Gilden made the animal miserable. He couldn't provide the proper environment for the beast.
My interest in the subject ended there. As far as I can tell, you're a man of the academic world, so this book about Nabe and Laura is just an empirical study? What? That nonsense? I'd prefer to lose my eyesight than read such trash. So, you know nothing about it? I know nothing. I wish I'd never heard of it in the first place. This caricature of science. Do I hear traces of envy? You're still relatively young that you might find your own Laura. Perhaps I envy Nabe, for I cannot simply blow people up for distracting me. That's all. You happy now? Wonderful. Tiếp nè. Rất nhiều thứ để hỏi ông này nhé. Moving on. I've nothing to add. Moving on. What's with this intricate recruitment process? Pro-British workers charge less? As a head of this organization, I need to secure a productive environment. It's impossible to do so if there are political differences. Đúng. Especially here, where the native population doesn't support our efforts to find the ancient Đúng. artifacts. Tránh xảy ra mấy cái xung đột ở trong cái khu này. Stimulate productivity and shut down any political discord. Hadn't you thought of that? You're young. You have time to fritter and fight with everyone you meet. I don't have such a luxury. Our workers receive enough pay for what they do. So don't start a discussion you know nothing about. I'm a busy man. I've nothing to add. Moving on. Did this plan cause a rift in your business relationship with Theodore Gilden? Nothing like that. Admittedly, we didn't share a common vision of what is more important, the past or the future. In my opinion, we can't build a future without knowing the past. So you wanted to save the tomb of Vitus here, or perhaps your control over the research? Only the knowledge that rightly belongs to humankind, nothing less and nothing more. I've nothing to add. Your partner had a very specific attitude towards the things he treasured. Was this habitual for him? That would have been too much even for him. Don't get me wrong, he had a harsh temper. Like a true businessman, he was ready to burn his competitors to the ground. But threatening someone physically would have been something new even for him, am I correct? Absolutely. Besides, I had never seen him this angry. The fellow who received the letter must have been extremely alarmed. I'm a busy man. Gilden's elephant is quite an unusual addition to Cordona's fauna. What is your scientific opinion on that? No matter how much Theodore loved it, it still remained a wild animal trapped inside a stone pen. Goliath needs savannas, fields, lakes. I'm sure that Goliath did not have a plan to kill his owner to head to the savannas. What do you think? No, animals don't kill in a typical sense. I can only presume that it tried to protect itself from captivity. From Theodore. It was a gilded cage that was predestined to break. Okay. Tiếp nào. Remember one of the rules? It seems that you didn't return a tool. Is this knife yours? Do I look like a fellow who carries a knife? I don't need it. There are plenty of uses for it on the site, and outside of it. I have other people to cut ropes for me, Mr. Holmes. Moving on. I've nothing to add. Moving on. Have you seen this person before? The one beside Imogen Gilden? No, but he's with Imogen, so I suppose that he's a friend of hers. That girl always has her head in the clouds. I could have said Theodore was different, but that wouldn't have been entirely true. Away with the fairies, was he? That's one way of putting it. Either way, I don't know much about Imogen's life or her friends. The type of elite that pretends to be educated. Sao? Goliath, đúng. Rồi cố hỏi con.
chưa đủ bằng chứng nữa, vẫn còn thiếu, tiếp tục điều tra thôi. Quá nhiều thứ trong cái vụ án này. Ở nước hoa, ở nước hoa này mình đi đâu để này ta? Không phải. À, phân tích này. Đây rồi. Được rồi. À, hiểu rồi. Bỏ theo đây. Trong này đúng không? Không. Không rồi. Ra khỏi khu này đã. Này đi tìm con voi à?
Mình nghĩ chưa xong đâu. Nó vẫn còn màu trắng là chưa xong. Mà mình nghĩ mình đi về lấy rồi hiểu. Bây giờ nghĩ là mình phải đi lấy cái hình nhân, xong rồi tẩm vô, tẩm cái dụ con voi ra thì bây giờ chỉ có tẩm cái nước cái dung dịch mà nước hoa gì á của ông á, để cái dụ được con voi ra, đúng không? Đúng. Stop. This fabric will work. Đó, đây giờ mới xong này. Trời ơi. Không giờ sao nữa. Rồi ok, hiểu. Biết mình đi đâu rồi đó. Có 3 chỗ cần đi nè. Đây, thứ nhất là cái vải này đúng không? Xong rồi lấy cái còi báo sương mù nè. Còi báo sương mù là ở dưới đây nè. Thì chạy hơi nhiều. Còi báo sương mù trong cái văn phòng của thằng Paul nè, của cái bạn Paul nè. It might fool an elephant. Hey. Mrs. Nini seemed to know her sewing inside out. I bet she missed us. I hope Miss Nini won't misunderstand me. Đi tìm bà Nini làm gì? Tìm bà Nini à? Cảnh này cũng đẹp phết nha. Good day, madam. I've come to you with a special requirement. The tailors on the street can't help me, I'm afraid. Could you make a doll for me? Oh, Senor Holmes. You taught the police how to do their job, and they found the thing. Of course I will help you. But what sort of doll? A child's doll, such as my great niece might play with? A little larger than your typical doll. Signore, I don't understand. Boy, girl, animal, and what color? Animal, a passionate, perhaps amorous animal. Ah, signore, you talk in riddles. I am an old lady who's seen it all. Tell me what you need. I need a life-size elephant. I think Mrs. Nini outdid herself with this one. Is that a tail? That's a trunk, John, but I must agree with you that it's her masterpiece.
Well, let's not waste any time. Ok. Giờ đi lấy lọ nước hoa nữa đúng không? Bây giờ mình đi lấy lọ nước hoa nữa là ok này. Lấy lời khai lấy từ bữa trước qua bữa nay luôn. Ồ, mình có lọ nước rồi mà đúng không? Đúng rồi, đúng rồi. Ôi, ông Gilden ơi, ông nằm đây bữa giờ luôn ông Gilden. The game is on. So, what's the plan? Is on. I hope it all doesn't go horribly wrong. We know that the elephant is seeking a female. We can arrange that. A doll with the appropriate scent might do miracles. So, you're a marriage broker. Well, I suppose that makes me a groomsman. Oh, she is a bit breezy, I must say. Well, Goliath is eager for a single female elephant in his area. It should be just enough for his taste. You need to trust me. Are we ready? I can't stand the tension. We're ready. Let's call the elephant. How could anyone resist? I knew a lady once who said just that. À. Đèn chiếu chọc à. Too bad I'm not an elephant. Take your time, Sherry. That deserves a slap. And then a kiss. And here's our lovesick friend. What is the meaning of this? Why are you bringing it here? I won't allow you to leave it. I assure you that it is only a temporary measure. It won't be long until the elephant is gone, I promise you. Ok. Trang qua cái nào. Ồ, bị thương này.
It injured itself while running through the forest. Con ngà đẹp ghê ạ. The left tusk is larger and more worn. You're a left-tusked elephant. Ô cái chân. Peaceful and compliant, almost a gentleman. Có con huy tiêu. There's something in the needle. There's something in the needle. There's something in the needle. A feathered fletching. This might be promising. Ok. Xong rồi. Lại làm phân tích hóa học rồi. Trừ 5 3 4 Giời dễ với cái trò. Nó cứu thôi, tại con này nó bị lợi dụng mà, thật ra. Cứu, này là cứu đó. Cái tội nghiệp con voi nó có biết gì đâu, nó bị người ta khiêu khích mà. Emotion đâu? Không phải emotion đâu. Vẫn trong phòng à. You were right about Goliath. Everyone confirmed your opinion. They all agree that the beast is vicious. The animal wielded 2 tons of rage, and Mr. Gilden regrettably didn't stand a chance. The mating season only served to amplify its temper. Oh, spare me. That's a little too much detail, thank you. What is the point of this conclusion? How do you plan to use your findings? Miss Gilden, I know how much you dislike the elephant. Rather more than dislike. I wish I could have done more to that wretch than just speak of it. But it's innocent. Goliath did not intend to kill your father. It was provoked, scared, and in mating season. Your father took Goliath's normal state for granted, and in doing so made a mistake that caused the elephant to be aggressive. Stop it! I already know the answer. I don't need your moral perspective on this situation. I don't know why you wasted your time. I actually did more than you. Which involved what, Miss Gilden? A man with a big wallet made an offer to take the elephant away. I accepted it. I was so naive, thinking that it was me who was so helpless. But you are useless too. I am glad that the elephant is no longer of your concern, but I need to make sure. I don't care, and I don't want to listen.
thought you wouldn't turn up. Why is that? Well, I suppose it's the English way to leave without saying goodbye, but I never planned to abandon you. Because you brought the filthy beast here. Because you did nothing to ensure its proper punishment. I had to do everything, not you. I was piecing together your father's murder. There was nothing to piece together. I told you, it was Goliath. I never asked you to talk with anyone. I asked you to find the stupid animal. Even if my efforts are invisible, that does not mean that I did nothing. I don't have the Con strength này to nó argue. dở hơi. These are my father's belongings. They're about your mother. Take them all and leave me be. I won't waste your time any longer, Miss Gilden. Thank you for your help. Ồ, đồ của mẹ mình. Một bức thư. Thiro thư mến, anh biết đấy, em coi trọng tình bạn của chúng ta hơn tất cả các mối quan hệ khác. Chúng ta đều có một tâm hồn thao thức nên thật may mắn khi nhận được sự đồng lòng và hỗ trợ của anh trong những lúc khó khăn. Em vô cùng biết ơn vòng quay số phận vì để Singer và em được tham gia chuyến thám hiểm cùng anh. Chính nó đã thay đổi cuộc đời em theo hướng tốt đẹp hơn. Tuy nhiên, em không hề mù quáng cũng như không phải là kẻ đạo đức giả. Em biết rằng tình cảm của anh dành cho em rất sâu sắc. Thứ lỗi cho em, Theodore. Nhưng em không có cảm giác giống như anh. Em phải ngăn lại nỗi đau đơn phương của anh trước khi quá muộn. Cho nên hãy nhận lại chiếc vòng cổ kèm những bức thư mà anh đã chu đáo tặng cho em nhân dịp kỷ niệm trong cuộc phiêu lưu của chúng ta cùng nhau. Thật lòng em không thể đeo nó được nữa. Em biết bức thư này sẽ khiến anh tổn thương rất nhiều. Vậy nên em chỉ có thể vô cùng xin lỗi anh mà thôi. Dẫu sao trái tim anh đã dành cho Singer rồi. Chỉ là anh ấy không hề nhận ra nỗi niềm của anh ấy dành cho em. Nếu điều này làm tình bạn của chúng ta rơi vào bế tắc thì cũng dễ hiểu, nhưng em thật sự hy vọng chúng ta vẫn có thể tiếp tục chia sẻ những cuộc trò chuyện, cùng nhau hợp tác và đối tốt với nhau. Đó chính là điều mang lại cho em niềm vui trong những năm qua. Trân trọng, Violet. Violet Holmes. My mother always wore this around her neck until one day it disappeared. I was wondering where it went. She said it was a birthday present from a good friend. Lại nhớ ra gì nữa nè. I just had another glimpse of a memory, John. It's fuzzy, but I'm sure it happened somewhere in the manor. Finally moving forward. Shall we go? Ok mọi người ơi, thế là mình đã giải quyết xong vụ án về chú voi rồi. Thì, rất cảm ơn mọi người đã theo dõi và đồng hành cùng mình trong tập hôm nay. Thì ngày mai thì mình sẽ bắt đầu tiếp tục để xem cái ký ức của Sherlock Holmes khi mà mình xem ký ức của Sherlock Holmes khi mà anh đã nhớ lại thì nó liên quan đến vấn đề gì và vụ án gì sẽ là vụ án kế tiếp, thì nó sẽ được mình sẽ tiếp tục vào tập ngày mai mọi người nhé. Ok, cảm ơn mọi người đã theo dõi. Nếu mọi người thích video này, mọi người có thể nhấn like video cũng như là subscribe kênh của mình, ấn vào nút chuông thông báo để biết khi nào mình ra video mới. Và mọi người có thể ủng hộ mình, donate mình qua cái kênh donate ở phía góc bên trái của màn hình cũng như là ở dưới phần mô tả. Một lần nữa, đã ra menu chính rồi mà. Đây, một lần nữa rất cảm ơn mọi người.
Hẹn mọi người vào tối ngày mai. Bye bye.